Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip, cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với chị nhân viên của thành phố Santa Ana, đó là chị Thái, và chị Tina, đó là người the Vietnamese liaison. Thank you so much for being on the show. We had a great opportunity to learn about both of you guys. And now I want to learn more about your city. Tell me about the city of Santa Ana and why it's so important for us to be here today. Yeah. So Santa Ana is the second largest city in Orange County, second only to Anaheim, and it has a huge Vietnamese population. Oh. We have, as I mentioned, over 25,000 Vietnamese residents. Last time I checked, it was more than the city of Fountain Valley, but because we're such a large city, the Vietnamese population gets lost, and we never had anybody to represent us on the dais, to fight for the programs that we needed. And so that's really why we're here. We're just, now that we have Tina and we have me, we want to get this information, the programs out. So, thông dịch bằng tiếng Việt thì thành phố Santa Ana là thành phố thứ hai, lớn nhất thứ hai ở quận Cam, nhỏ hơn Anaheim, và thành phố Santa Ana có hơn 25.000 người Việt. Tất nhiên là có thể có nhiều người hơn là thành phố Fountain Valley, nhưng mà tại vì mình không có người đại diện cho cộng đồng chúng ta ở hội đồng thành phố, thì cho nên mình không có mấy cái chương trình quan trọng. Cho nên bây giờ có chị TinaDoLee và có Thái muốn lên mấy cái đài này, đài Little Saigon TV, để cho cộng đồng Việt Nam, cư dân biết về mấy cái chương trình quan trọng. Yeah, thank you, cảm ơn Thái. Cái chương trình này là rất là quan trọng mà Julie cảm ơn là chị Tina đã có thời gian là đại diện cho thành phố, mà đặc biệt là đại diện cho cộng đồng Việt Nam của mình. Thì Tina nói thêm về trong thành phố Santa Ana, tại sao mình còn cái position đây? Well, in the past, as Thái mentioned, we didn't do a very good job to connect with the community, especially the Vietnamese Asian community. Okay. While we have quite the biggest population among the Asian community. So that's why the city tried to improve, and that's why I'm here. So to be short, the city is trying to connect with the communities, and we would like to do a better job regarding the providing the information in language, and also the programs and the services that we offer our citizens, our residents. Thì như Tina có nói là, như chị Thái đã nói, thành phố Santa Ana thì từ trước tới giờ là không có làm tốt về cái công việc tiếp cận cộng đồng, đặc biệt là cộng đồng châu Á và cộng đồng Việt Nam, trong khi cái dân số của cộng đồng Việt Nam mình là lớn nhất ở thành phố Santa Ana. Đó là lý do tại sao mà thành phố muốn thay đổi cái điều đó. Và họ đã duyệt, để mở ra cái vị trí mà Tina hiện đang làm là một cái người đại diện cộng đồng, để cung cấp thông tin bằng đúng cái ngôn ngữ của mình là tiếng Việt về những cái chương trình, những cái thông tin, những cái dịch vụ mà thành phố cung cấp cho cư dân. Thành ra trong tương lai nếu mà có những cái chương trình mới thì Tina sẽ là người dịch những cái thông tin đó và sẽ đăng tải trên những cái mạng của thành phố cũng như là mạng truyền thông xã hội, để quý vị có thể biết thêm những cái thông tin về chương trình và mình có thể được hưởng. So trước khi chị Tina có cái position đây thì Santa Ana có giúp người Việt Nam mình nhiều không? Có nhiều cái khó khăn không chị Thái? Yeah, rất là khó khăn. Thì trước khi Thái với chị Tina đó, thì nếu mà có rảnh thì thành phố thông dịch mấy cái thông tin quan trọng. Mà thì họ không làm thường xuyên hả? Không, chỉ có mấy cái điều mà thí dụ cái luật ép buộc á, thì họ sẽ thông dịch. Tất nhiên là election information thì có thông dịch, hoặc là họ xài Google Translate. Nhưng mà lúc mà Thái làm nghị viên á, thì từ Thái tự thông dịch hoặc là, nhưng mà Thái không có nói tiếng Việt rành quá, không có nhiều câu còn chưa biết, cho nên nó có nhiều khi giống như là chích ngừa, xài cái câu chích ngừa chứ không phải là cái khác là chích vaccine hay cái gì đó. Và với lại thứ hai nữa, nhiều khi mình mướn người riêng, cái contractor để làm á, nhưng mà cái đó nhiều khi họ rất là lâu, cho nên không có được thông tin rất là nhanh. Nhưng mà bây giờ có chị Tina, cho nên chị thấy cái Instagram hoặc social media post hay cái gì nó cũng có nhiều tiếng Việt. Bây giờ chị Thái nói đó là bây giờ có Tina, mà Julie biết là tại as a speech pathologist
communication, translation is so difficult, and especially in Vietnamese. So tiếng Việt Nam của mình rất là khó thông dịch, phải không chị Tina? Tại Julie Thái nói là mình Google Translate, mình bấm Google Translate nó không có chính, nó it's kind of funny. Mà điều mà Julie thấy rất là có chị Tina đó là mình thông dịch nó chính xác hơn với về hiểu về cái cộng đồng của mình là cái gì, chứ không tùy theo mình thông dịch cái người nào mình đang nói chuyện là cái chữ nó thay đổi hết, phải không? So bây giờ đó chị Tina nói cho Julie biết là cái công việc của chị trong hàng ngày á, là gì? Chị Thái có nói là social media, thông dịch giấy tờ, có gì thông dịch gì thêm nữa không? Dạ, để Tina nói một chút xíu cái sự khác nhau giữa thông dịch và biên dịch. Translation and interpreting. Two completely different things. Yeah, so I'm lucky that I possess both skills, translating and interpreting. Correct. Because interpreting is more like verbal conversation. Like we're talking like this. It's more interpreting. It's more natural. But for translating, you have to make sure that what is your audience, and sometimes the terminology in this one context could be completely different from the others. So that's why you have to understand, and you have to do a lot of research to find the right terminology in both languages. Sometimes there's no equivalence in English and Vietnamese. So you have to make things up. But if with someone that they did not do the research and they don't know the culture, then it could be a disaster. So let's say the city council meeting tonight, Google Translate thành phố có buổi họp đêm nay. So when it comes to me, I say, oh, this is not right. So I have to retranslate it as hội đồng thành phố họp mặt, hoặc là hội đồng thành phố có buổi họp tối nay. So it's completely different in our Vietnamese language, right? But if you don't understand the language, then you don't know. Can I just interrupt? Một lần ở cái thành phố, sai Google Translate nói hội đồng thành phố gặp gỡ hôm nay. We're not on a date. As a matter of fact, but Google Translate is kind of dangerous. I just corrected that before I came to the show. Oh yeah. Okay. Well, Tina, thank you so much for being here and making sure that, you know, the Vietnamese community, not just having a great representative in both of you, but also having great information. Because I know there's so many programs available to our community, but when the language is not there, when the cultural and the understanding of outreach, I think that really becomes huge barriers, because I know that, you know, when in my work in the nonprofit sector, I'm always trying to connect our Vietnamese family to resources. But what I also found out is that language and culture compounds those challenges and those barriers. So I'm, you know, you're preaching to the choir, and I'm thanking you so much for advocating for that. In the city of Santa Ana, how does Santa Ana compare to other cities as far as what you can do or have done for the community? I think that we've done a lot. We've worked really hard to distribute funding we got from the state as well as the federal government, the American Rescue Plan Act, right? We're one of the cities, probably the only city that did a ton of outreach to residents and have transparency. What do you want? What are you looking for? What are some of the issues you want to deal with? And that's why we actually developed some of these programs from those funding. But also some of our ordinances and laws that we adopted was a result of, you know, the community fighting for over a decade for their protection. So, you know, mấy cái chương trình với lại mấy cái tiền bạc mà Thái được Hội đồng thành phố Santa Ana nhận được từ liên bang và tiểu bang á, là thành phố Santa Ana là một trong chắc là chỉ có một cái thành phố để mà ra nói chuyện với lại cư dân làm sao muốn cái tiền này để làm cái gì, để làm sao giúp đỡ cư dân được. Và thứ hai nữa đó là mấy cái sắc lệnh đó mà Thái được giúp đỡ ủng hộ tranh đấu cho, đó là mấy cái sắc lệnh là cộng đồng Việt Nam, nhất là mấy người lớn tuổi ở mobile home đã tranh đấu cho còn hơn 10 năm rồi. Cho nên là cái rent control mà mình có thể nói chuyện thêm. Okay. Tại bây giờ mình thấy là thành phố Santa Ana là very transparent, là nói cho thông tin cho cộng đồng của mình biết về tiền bạc vô về xương bang hay là trong thành phố, thì mình đã hiểu nhiều hơn. Thì Julie cũng cảm ơn Thái, you know, for sharing that information, because sometimes we as constituents or as residents, we don't really know what happens to all the money that comes in for COVID or any kind of stimulus or anything like that. So thank you for being here and sharing some of those programs that you are both going to talk about some more. In brief, chị Tina nói cho Julie biết là tại Thái cũng nói đó là hiện tại thành phố cung cấp rất nhiều tiền trong federal với state để cho cung cấp cho cộng đồng của mình. What is your job in making sure that our families can access some of these programs and those services?
So my job would be outreach and providing the correct information to the residents, and whenever they have questions. So we can talk more about that in detail because there's so much information that I would like to share. Yeah. Well, Julie, cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với nghị viên của thành phố Santa Ana, đó là chị ThaiVietPhan. Thêm nữa là chị TinaDoLee. Hai người đây là rất thương cộng đồng Việt Nam của mình, mà đặc biệt là muốn là ensure cái information and culture is delivered. Thì Julie thấy đó là rất là quan trọng. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ nói chi tiết thêm về chương trình của thành phố Santa Ana cho giúp cộng đồng Việt Nam của mình. Xin cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.